Các bạn có thấy nhân vật này không? Nếu như mà bạn nào ngày xưa từng xài cái ứng dụng là Kakao Talk thì chắc chắn là các bạn sẽ nhận ra ngay đây chính là những người bạn Kakao Friend của chúng ta đó. Và các bạn nghĩ sao nếu như mà một ngày đẹp trời những người bạn này của chúng ta trở thành những tay đánh golf chuyên nghiệp? Well, well. Thật ra thì trong cái thời đại bây giờ chuyện quái quỷ gì cũng có thể xảy ra hết. Nếu như mà bạn nào đang dự định mua cho mình một chiếc G63, không, ý mình là đang muốn tìm hiểu về cái bộ môn giàu sang là đánh golf này á, cùng với lại những người bạn dễ thương này thì hãy cùng mình tìm hiểu ngay con game Birdie Shot này nha. Cũng đừng quên là xem đến cuối video này nha, tại vì mình sẽ tiết lộ cho các bạn một sự kiện đang diễn ra của Birdie Shot kết hợp cùng với Asian A với giải thưởng cực kỳ lớn luôn á. Đánh golf trên điện thoại như thế này thì chưa chắc là các bạn có thể mua được G63, nhưng mà biết đâu được các bạn có thể dẫn crush của mình đi ăn một bữa cũng ra gì đó. Về tổng quan thì Birdie Shot là một tựa game đánh golf chơi trên điện thoại với đồ họa cực kỳ dễ thương luôn. Các bạn có thể chơi ngay trên điện thoại mà không cần tải về máy tính làm gì hết. Nhưng mà hiện tại thì các bạn chỉ có thể chơi trên Android thôi chứ không thể chơi trên iOS ha. Và các nhân vật thì được lấy cảm hứng từ các Kakao Friend của chúng ta, nhưng mà đồ họa thì sẽ được nâng cấp lên một chút xíu. Và trong game thì các bạn có thể tạo cho mình một cái đội golf với 8 thành viên, chính là những cái bạn Kakao Friend đó luôn. Và các bạn sẽ đi thi đấu với lại những người chơi khác ở trên sân golf. Và có một cái điều đặc biệt đó là những cái sân golf này á, bối cảnh được lấy cảm hứng từ các quốc gia trên toàn thế giới luôn, như là Trung Quốc, Nhật Bản, Anh, Mỹ vân vân. Và ban đầu á, thì mình cũng thắc mắc là tại sao là game có thể dùng được những cái hình ảnh Kakao Friend này vào làm nhân vật của mình, kiểu như là có liên quan gì hay là không. Thì mình có tìm hiểu thì mình mới biết đó là vào ngày 8 tháng 2 năm 2022 thì công ty con là Friend Game của Kakao Games đã đổi tên thành là Metapora, một bước chuyển mình của công ty trò chơi nhằm xây dựng nền tảng cho một metaverse mà Kakao hướng tới trong tương lai. Và cho đến hiện tại thì Bora đã phát hành ra 2 tựa game xây dựng trên web 3, đó là Arcade World và con game mình đang review cho các bạn đó chính là Birdie Shot. Và không biết là các bạn có ai thắc mắc về ý nghĩa của cái tên là Birdie Shot này giống mình không ha? Kiểu khi mà mình mới biết tới cái tựa game này á thì mình thắc mắc là kiểu ủa game đánh golf thì liên quan gì tới chim? Rồi khi mà mình chơi game thử luôn á thì mình cũng không có thấy con chim nào luôn. Thì mình mới phải đi research thêm thì mình mới hiểu ra là tại sao họ lại chọn cái tên là Birdie Shot này. Thì những bạn nào mà đã từng chơi golf hoặc là biết đến cái bộ môn của sự giàu sang này đó thì các bạn sẽ tinh ý nhận ra ngay từ birdie này nghĩa là gì, đúng không? Cho những bạn nào chưa biết thì birdie là một thuật ngữ dùng trong golf để chỉ cách tính điểm khi mà người chơi golf hoàn thành cái ván đấu của họ với số lần đánh ít hơn một gậy so với lại cái số lần đánh tiêu chuẩn được đưa ra. Ví dụ trong cái ván đấu đó số lần đánh tiêu chuẩn được đưa ra là 5 gậy, nhưng mà bạn đưa banh vào trong lỗ chỉ với 4 gậy thôi thì bạn sẽ được một birdie. Bên cạnh đó thì còn rất là nhiều thuật ngữ khác ở trong golf nữa, nhưng mà mình sẽ để dành nó ở trong một cái video hướng dẫn các bạn chơi game chi tiết sau ha. Còn hôm nay thì nó sương vậy thôi. Và ngoài ra thì cái từ birdie này theo tiếng lóng của Mỹ á, thì nó còn có nghĩa là kiểu tuyệt vời, ngoài mong đợi. Nó giống như là fantastic, wonderful, significant, magnificent, outstanding, class of titan. Đây là world class thưa quý vị. mời đếm. Tiếp theo về gameplay thì dù game chỉ xoay quanh chủ yếu là về việc đánh golf thôi, nhưng mà nó có tới 5 chế độ để cho các bạn tha hồ trải nghiệm luôn. Đầu tiên đó chính là chế độ World Tour. Trong World Tour thì các bạn có thể thách đấu với những người chơi golf trên toàn thế giới trong các trận đấu 1-1. Các bạn có thể nhận được điểm tham quan là Tour Points, là hình mấy cái cúp này nè, đó, bằng cách là các bạn sẽ chiến thắng trong các trận đấu ở World Tour và tích điểm cái điểm này á, thì các bạn sẽ mở khóa các chuyến tham quan cao cấp hơn. Và khi mà các bạn tích lũy cái số điểm tour này đến một cái cột mốc nhất định á, thì game còn sẽ thưởng thêm cho bạn những cái chiếc cúp và một số kim cương nữa đó. Ngoài ra có một cái khá là vui nữa và giúp các bạn có thêm phần thưởng, đó chính là các bạn còn có thể ký hợp đồng với lại nhà tài trợ trước khi mà bắt đầu trận đấu.
Và khi mà bạn tham gia một cái trận đấu với một cái hợp đồng tài trợ đang được hoạt động á, thì các bạn có thể nhận được thêm phần thưởng nếu như mà các bạn hoàn thành cả nhiệm vụ của nhà tài trợ đó. Những phần thưởng mà các bạn có thể nhận được ở trong chế độ World Tour này đó chính là bình nước kinh nghiệm nè, kim cương nè, hoặc là những cái gọi là huy hiệu fan cứng á. Ok, và lưu ý là các bạn còn tích lũy điểm hạng của các bạn ở trên bảng xếp hạng khi mà thi đấu ở trong chế độ World Tour này đó nha. Tiếp theo đó là chế độ Coach Challenges. Khi mà các bạn hoàn thành xong một map bất kỳ ở trong World Tour thì map đó sẽ xuất hiện một cái chế độ gọi là Coach Challenges. Các bạn có thể hiểu đây là những cái nhiệm vụ nhỏ nè, kiểu như là nhiệm vụ thêm bên lề rồi đó. Và các bạn có thể nhận làm thêm trong các tour, các map mà các bạn đã hoàn thành trước đó ở trong chế độ World Tour. Nếu như mà các bạn hoàn thành xong nhiệm vụ của Coach Challenges trong lần đầu tiên thì game sẽ thưởng thêm cho các bạn kim cương. Ngoài ra, các bạn có thể kiếm thêm được kim cương khi mà cái quả banh của các bạn chạm vào các vật thể kim cương khổng lồ ở trên sân khi mà các bạn tham gia làm nhiệm vụ này. Và đương nhiên là chúng chỉ xuất hiện một lần mà thôi. Với chế độ Adventure tiếp theo thì mọi thứ bạn cần biết về golf từ cơ bản đến nâng cao đều sẽ có ở đây. Chế độ này tương tự như là một cái học viện, như là một cái lớp học để mà bạn tìm hiểu không chỉ những điều cơ bản của trò chơi mà còn cả những kỹ thuật nâng cao bằng cách là hoàn thành lần lượt các nhiệm vụ khác nhau. Nếu như mà các bạn hoàn thành những nhiệm vụ này trong lần đầu tiên thì các bạn sẽ được thưởng vé quay gacha nhân vật hoặc là vé quay gacha phụ kiện. Và với hai chế độ tiếp theo này sẽ là hai chế độ giúp các bạn có thể kiếm được vàng và từ vàng các bạn có thể đổi ra token của game đó. Chế độ thứ tư đó chính là chế độ Extreme. Để tham gia một trận đấu trong chế độ Extreme thì bạn sẽ phải dùng banh để đổi. Banh các bạn có thể kiếm được khi hoàn thành các nhiệm vụ hàng ngày hoặc là tham gia practice room, cái này thì mình sẽ nói sau ha, hoặc là các bạn có thể mua bằng vàng. Sẽ có nhiều mức cược banh khác nhau để các bạn có thể chọn như là 1 banh, 5 banh, 20 banh hoặc là 40 banh. Và nếu các bạn tự tin vào kỹ năng của mình thì hãy thử sức với lại những trận đấu có mức cược banh cao hơn để tiết kiệm thời gian nhé. Trong chế độ này các bạn sẽ cạnh tranh với 2 đến 3 người chơi khác nhau cùng một lúc và tất cả những người chơi tham gia sẽ cố gắng đưa banh về lỗ càng nhanh càng tốt thay vì là thay phiên nhau thi đấu solo như là trong World Tour. Mục tiêu để đạt được thứ hạng cao nhất trong trận đấu đó chính là cố gắng đưa banh vào trong lỗ trong thời gian sớm nhất với số lượt vung gậy ít nhất. Chỉ người chơi nào ở vị trí thứ nhất mới có thể nhận được vàng mà thôi. Những người chơi ở vị trí thứ 2, thứ 3, thứ 4 sẽ chỉ nhận được bình nước kinh nghiệm coi như là an ủi ha. Chế độ cuối cùng đó chính là Screen Practice Room. Trong chế độ này các bạn có thể đặt một nhân vật của mình có độ hiếm từ Rare trở lên vào một trong 8 phòng này để mà luyện tập. Và sau 120 phút tức là khoảng 2 tiếng ha, thì các bạn có thể thu thập phần thưởng tùy thuộc vào độ hiếm cũng như là cái mức độ sao của nhân vật. Mỗi một cái phòng nó sẽ yêu cầu một cái loại nhân vật khác nhau và chỉ có thể được sử dụng một lần trong ngày mà thôi. Hơn nữa là các bạn cũng không thể kích hoạt 2 phòng tập cùng một lúc được đâu nha. Và để sử dụng phòng tập này á thì các bạn cũng phải dùng cái vé gọi là vé phòng tập. Vé này có thể kiếm được bằng cách là sử dụng các quả bóng ở chế độ Extreme ha. Và tối đa một ngày các bạn có thể kiếm được 8 vé. Tóm lại thì mình sẽ nêu ra cho các bạn một số điểm nổi bật ở trong gameplay của Body Shot sau khi mà mình chơi game cũng được khoảng mười mấy tiếng đồng hồ rồi ha. Ok, đầu tiên đó là các bạn sẽ cần phải tập hợp cho mình một cái đội, một cái team với lại 8 nhân vật. Và 8 nhân vật này thì không nhất thiết phải là NFT tại vì đây là game free to play. Cho nên là các bạn không cần phải mua NFT thì mới có thể chơi được ha. Quá tuyệt vời, fantastic, wonderful. Ok, thứ hai đó là một trận đấu thì có thể tốn đâu đó khoảng 3-4 phút. Trong chế độ Extreme thì nó chỉ tốn khoảng tầm 2 phút thôi. Ok, thứ ba đó là các bạn hãy cố gắng nâng cấp cũng như là gọi là level up, upgrade cái nhân vật của mình và gắn thêm những cái trang thiết bị để mà có thể chiếm ưu thế hơn. Thứ tư đó là khi mà chơi á, thì các bạn nên tìm hiểu về cái sự khác biệt về cái độ cao cũng như là cái độ dốc của cái sân golf đó để mà mình có thể tính toán được cái việc là quả bóng golf của mình nó sẽ lăn và nó sẽ nảy như thế nào ha. Và các bạn cần phải chú ý một chút xíu nữa đó là việc hướng gió nó đang thổi về hướng nào nữa nha. Ok. Và cuối cùng cái tip để mà các bạn có thể gọi là tối ưu hóa được cái việc tích lũy kinh nghiệm cũng như là earning của mình đó chính là mới đầu á, khi mà bắt đầu một ngày mới chơi game á thì các bạn sẽ vào chơi Adventure trước. Nếu như mà các bạn chưa hoàn thành hết những cái ải Adventure thì các bạn cố gắng hoàn thành hết những cái ải Adventure trước đi. Tại vì nó không hề tốn năng lượng hay là tốn tiền hay là tốn vàng gì hết, nó chỉ cần thời gian của bạn chơi thôi. Và nó sẽ giúp cho các bạn luyện tập từ cái việc là nhắm banh golf đi như thế nào, lực bắn như thế nào, góc như thế nào. Và mình cũng có thể tìm hiểu được cái sự khác biệt về cái độ cao cũng như là cái độ dốc giống như lúc nãy mình nói. Đó, thì chơi trong Adventure các bạn có thể kiếm được những cái vé quay gacha thì các bạn đi quay gọi là quay số may mắn đi thì biết đâu ra được
các bạn sẽ nhận được những cái gọi là nhân vật đặc biệt hiếm hoi VIP Pro hơn thì sau đó thì đội hình của mình nó sẽ mạnh hơn ha. Rồi tiếp theo thì các bạn sẽ đi chơi ở trong World Tour. Khi mà có cái đội hình nó cũng khá rồi đó thì các bạn sẽ đi chơi trong World Tour để mà kiếm về cho mình những cái bình nước kinh nghiệm để mà gọi là tăng cường cái sức mạnh cho cái team của mình hơn. Và khi mà cảm giác cái team của mình đủ mạnh rồi á thì các bạn sẽ đi chơi trong chế độ Extreme để mà bắt đầu đi kiếm vàng là ok la ha. Tiếp theo là về character và equipment, là về nhân vật và các trang thiết bị. Thì đầu tiên mình sẽ phân loại nhân vật để cho các bạn dễ theo dõi nha. Mỗi một nhân vật trong số 8 nhân vật friend này sẽ chịu trách nhiệm về một vị trí cụ thể ở trên sân. Ví dụ như là Ryan nha, thì Ryan sẽ chịu trách nhiệm về các cú đánh driver là bắt đầu á, và Nell thì sẽ chịu trách nhiệm về các cú đánh putter là kết thúc. Bên cạnh đó thì mỗi một nhân vật cũng sẽ có những phiên bản khác nhau của chính nó về độ hiếm và skin. Ví dụ như là Ryan thì sẽ có Ryan Rookie nè, Hoodie Ryan nè, hay là Single Golfer Ryan nè. Còn về độ hiếm thì sẽ có từ Basic, Rare, Elite, Epic và Legend. Và để tăng cường sức mạnh cho đội hình á, thì mỗi một nhân vật các bạn có thể chọn 2 cách. Thứ nhất đó là thăng cấp, tức là nâng cấp, level up cái con nhân vật đó của mình lên. Hoặc là các bạn sẽ chọn là nâng cấp, tức là crate up những cái kỹ năng của nó lên ha. Để tăng cấp cho nhân vật thì các bạn có thể sử dụng các bình nước kinh nghiệm để nâng chỉ số tổng thể của nó lên như thế này. Và để nâng cấp, tức là crate up cho nhân vật, thì bạn sẽ phải tiêu tốn vàng và các mảnh nhân vật. Trạng thái nâng cấp của một nhân vật sẽ được thể hiện thông qua cái số sao ở trên nhân vật đó. Nhân vật được nâng cấp từ 2 sao trở lên là có thể trang bị kỹ năng rồi. Và các ô kỹ năng bổ sung sẽ được mở khóa khi mà nhân vật của bạn đạt lên cấp 4 hoặc là cấp 6 sao. Và cũng lưu ý là các bạn không thể nào trang bị 2 kỹ năng giống nhau trên cùng một nhân vật đâu nha. Tiếp theo là về equipment, là trang bị. Thì mỗi một nhân vật có thể trang bị tối đa là 4 trang bị như thế này. Mỗi một trang bị đều sẽ có độ hiếm nè, chỉ số nè và biểu tượng riêng ha. Có một lưu ý dành cho các bạn đó là các bạn hãy cố gắng làm sao để mà trang bị 4 cái thiết bị nó có biểu tượng giống hệt nhau như thế này nè. Ví dụ như là đều có dấu cộng như thế này ha, để mà nhận thêm điểm bonus. Điều này nó sẽ giúp tăng thêm chỉ số cho nhân vật của các bạn đó. Các bạn cũng có thể tăng độ hiếm của một cái trang bị này bằng cách là nâng cấp chúng. Và khi nâng cấp thì nó sẽ yêu cầu các bạn là tiêu thụ các vật phẩm khác để làm nguyên liệu cho nó ha. Tiếp theo là về nền kinh tế ở trong game economy. Thì Birdie chính là token in-game của Birdie Shop. Tuy nhiên khi bạn chơi game thì bạn sẽ không thể nào kiếm được trực tiếp cái đồng token này đâu, mà thứ các bạn kiếm được đó chính là vàng. Và từ vàng thì các bạn có thể đổi sang Birdie token, rồi từ Birdie token các bạn có thể chuyển sang T-Bora token, và từ T-Bora các bạn mới có thể đổi thành Bora token. Việc đổi vàng lấy Birdie token sẽ mất 24 tiếng đồng hồ, tức là từ khi mà các bạn bấm cái nút swap á, thì sau 24 tiếng các bạn mới có thể thu về cái Birdie token này ha. Và các bạn không thể nào tiếp tục swap trong vòng 60 giờ tiếp theo, là khoảng đâu đó 2 ngày rưỡi nữa thì các bạn mới có thể swap tiếp. Và trong một lần swap thì các bạn có thể swap tối thiểu là 20.000 vàng và tối đa là 400.000 vàng. Và bên cạnh đó thì các bạn sẽ mất thêm 5% phí để mà hỗ trợ cho các hoạt động của nền tảng ha. Các bạn có thể swap trên cổng thông tin của Boradex tại đây. Nguồn cung tối đa của Birdie token là 10 tỷ token, và ban đầu thì chỉ có 300 triệu token được mint ra để mà cung cấp thanh khoản cho Boradex, cũng như là hỗ trợ cho các hoạt động marketing giống như là làm event nè, hoặc là airdrop cho các bạn. Phần còn lại của nguồn cung thì sẽ được mint ra dần theo nhu cầu của người dùng khi mà họ đổi vàng sang Birdie token. Đây, phần cuối cùng này chính là phần hấp dẫn nhất đây. Sự kiện giveaway AsianA kết hợp cùng với Birdie Shop với tổng giải thưởng lên đến gần 20.000 đô. Là trời, cháy luôn đó mọi người, rất là cháy luôn. Và sẽ có tổng cộng là 3 cái nhiệm vụ xuyên suốt cái sự kiện này, cho nên là các bạn hãy nhớ hoàn thành đầy đủ các nhiệm vụ để giành về cho mình những cái phần thưởng vô cùng hấp dẫn nha. Nhiệm vụ đầu tiên đó chính là tải game, đăng nhập vào game và hoàn thành cái claim này. Tổng giải thưởng đó chính là 50 Epic Drink, tức là những cái bình nước kinh nghiệm ở trong game á, cùng với lại 80.000 Birdie token là đâu đó khoảng 5.000 đô lận á, dành cho 200 bạn may mắn, và mỗi bạn sẽ nhận được 400 Birdie token, tức là mỗi bạn sẽ nhận được khoảng 25 đô. Quá dễ luôn á mọi người, chỉ việc tải game, đăng nhập vào game và sau đó hoàn thành cái claim xong. Nhưng mà nhiệm vụ thứ hai mới hấp dẫn nè. Nhiệm vụ thứ hai đó chính là hoàn thành quest, bao gồm đó là mở khóa World Tour ở Tier 3 và hoàn thành 20 ải đầu tiên ở trong Adventure.
Giải thưởng dành cho các bạn đó chính là mỗi một bạn khi mà hoàn thành xong 2 cái nhiệm vụ đó thì sẽ được nhận 100 Epic Drink và một nhân vật có độ hiếm là rare, đó chính là Problem Solver Chinchi. Ngoài ra thì 400 bạn may mắn, mỗi bạn sẽ được nhận thêm 400 Body Token nữa nha. Nhiệm vụ thứ 3, đây sẽ là nhiệm vụ cực kỳ khó nhằn cho các bạn đây. Tham gia giải đấu. Các bạn hãy tham gia vào chế độ Extreme Mode và bắt đầu kiếm vàng đi nha. Tại vì đây sẽ là một cuộc đua top tranh giải xem ai sẽ là người kiếm được nhiều vàng nhất. Tổng giải thưởng cho nhiệm vụ thứ 3 này sẽ là 50.000 Body Token, tương đương với lại 4.000 đô. Chuỗi sự kiện này diễn ra từ 8 giờ ngày 6 tháng 10, tức là đã diễn ra rồi. Nhưng mà các bạn yên tâm, nó sẽ kéo dài đến 8 giờ ngày 16 tháng 10 lần. Cho nên là các bạn hãy tham gia ngay đi nhé. Và thông tin về sự kiện này cũng như là chi tiết hơn á, thì mình sẽ để link ở bên dưới phần description cho các bạn bấm vào theo dõi cũng như là tham gia nha. Sao các bạn thấy sự kiện lần này có đủ trái chưa? Các bạn nhớ tham gia sự kiện ngay để có thể có cơ hội dắt crush của mình đi ăn một bữa thật là hoành tráng nha. Ok, và trên đây là tất cả những thông tin mà mình tìm hiểu được về con game Body Shop này và muốn gửi đến cho các bạn. Các bạn cũng xin lưu ý đây không phải là một lời khuyên đầu tư nha, cho nên là tất cả mọi quyết định là đều nằm ở bạn nhé. Và nếu như các bạn còn thắc mắc gì về con game này nữa thì hãy comment ngay phía bên dưới. Tụi mình sẽ giúp cho các bạn trả lời tất tần tật những câu hỏi liên quan tới con game Body Shop này nha. Ok, và các bạn cũng đừng quên là nhấn like, share và subscribe để ủng hộ tụi mình ra những video tiếp theo chất lượng hơn nữa nha. Ok, xin chào tạm biệt và hẹn gặp mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye!